Chào cả nhà nha, chào mừng các bạn đã đến với Ở Đợi Life in America Channel. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một cái intro mới, đó là intro bánh xe lửa nha. Không phải là bánh xe của tàu lửa đâu nha, mà là bánh xe có hiệu ứng khói lửa ha. Và kèm theo đó sẽ là có thêm cái nút subscribe để giống như là nhắc khéo cho người xem sau khi xem xong nhớ bấm đăng ký cho mình đó. Và còn nữa nha, cái intro này mình sẽ hướng dẫn luôn cho các bạn cách lồng âm thanh siêu thực vào bên trong nữa. Rồi, bây giờ mời các bạn xem qua cái đoạn intro này của mình. Xem xong thì mình sẽ giới thiệu tiếp nhé. Khi mà bạn ra một cái video nhưng mà bạn không có một cái mở đầu để lại ấn tượng cho người xem á, thì khi mà họ mở vào á, họ cảm thấy chán thì họ sẽ ra ngay thôi. Bởi vậy nên các bạn cần phải tạo cho mình một cái intro thật là ấn tượng, bắt mắt để hút người xem. Họ sẽ tiếp tục theo dõi cái video của mình. Còn nếu như mà khi mở vào á, mà cảm thấy chán ngán thì họ cũng sẽ ra đi thôi, họ sẽ không xem tiếp tục nữa. Trước khi bắt tay vào làm á, thì các bạn nhớ lên YouTube và tìm cho mình cái hiệu ứng nút sub nền xanh và hiệu ứng intro bánh xe, hiệu ứng lửa nhé. Hiệu ứng lửa ở đây thì tùy các bạn thôi, các bạn thích cái hiệu ứng lửa như thế nào thì mình save về nhé. Nếu như mà bạn nào chưa biết cách tải video từ trên YouTube về điện thoại á, thì mời các bạn theo dõi một số đoạn video ở trên kênh của mình nhé. Và bây giờ mình mời các bạn cùng theo dõi qua đoạn video hướng dẫn của mình nhé. Các bạn mở KineMaster lên, chọn vào dấu cộng. Các bạn nên chọn khung hình 16:9 vì khi mình bỏ lên YouTube nó sẽ đẹp hơn ha. Các bạn vào Media và chọn nền nha. Vì sao nên chọn nền á, thì mình cũng nói luôn cho các bạn rõ là khi mình đặt nền lên á, thì mình sẽ dễ dàng xử lý clip của mình hơn thay vì mình để cái clip đó làm nền ha. Các bạn nên chọn nền màu đen để nó tương phản với lại cái khối của hiệu ứng bánh xe nha. Các bạn kéo dài cái nền này ra cũng như là kéo dài cái thời lượng của đoạn intro của mình nha. Tiếp tục, các bạn vào lớp, chọn Media và chọn hiệu ứng bánh xe mà lúc nãy các bạn đã tải về nhé. Đây là cái hiệu ứng bánh xe mà mình đã tải về lúc đầu, thì nó chỉ có cái làn khói màu trắng thôi. Lát nữa mình sẽ chỉ cho các bạn cách để tạo hiệu ứng cho cái làn khói này nó biến thành làn khói lửa ha. Rồi, các bạn tiếp tục vào lớp, vào Media và chọn cái hiệu ứng lửa mà ban đầu các bạn đã tải về nha. Đây là cái hiệu ứng lửa mà mình đã tải về nè. Chiều của bánh xe lăn qua bên phải cho nên mình sẽ lật cái lửa này để cho nó phun qua bên trái ha. Cái đoạn hiệu ứng lửa này nó khá là dài cho nên mình sẽ cắt ngắn lại. Các bạn thích khúc nào thì mình cắt giữ lại khúc đó nha. Sau khi cắt xong á, thì mình sẽ kéo cái đoạn hiệu ứng này cho nó bằng với lại cái đoạn hiệu ứng của bánh xe ha. Sau khi đã cắt xong á, thì các bạn nhớ phóng to cái hiệu ứng lửa và cái hiệu ứng bánh xe lên để cho nó cân đối với cái màn hình nha. Tiếp theo các bạn chọn vào cái hiệu ứng lửa ha. Rồi các bạn chọn tiếp vào phối màu. Ở đây nó sẽ xuất hiện rất là nhiều hiệu ứng. Các bạn cứ lựa chọn thoải mái cái hiệu ứng nào mà mình thật sự thích và cảm thấy nó phù hợp với lại cái intro của mình thì các bạn hãy chọn nó nhé. Các bạn lưu ý một điều á, là cái hiệu ứng lửa này các bạn phải đặt nó nằm ở phía trên cùng thì nó mới ra được cái hiệu ứng lửa lồng vào trong cái hiệu ứng bánh xe ha.
Tốt nhất á, là các bạn nên thử qua tất cả các hiệu ứng ở trên cái thanh công cụ phối màu đó để mình chọn ra được cái nào mà thật sự phù hợp nhất và sử dụng nó. Bây giờ mới là phần quan trọng nè. Sau khi các bạn đã thực hiện xong thao tác phối màu á, thì bắt đầu các bạn canh lại bố cục của nó nha. Các bạn chọn vào hiệu ứng bánh xe và dịch nó sang bên trái một chút xíu. Sau đó các bạn nhìn qua bên trái á, các bạn sẽ thấy một cái chìa khóa. Mình sẽ bấm vào cái chìa khóa đó ha. Sau khi bấm vào cái chìa khóa đó xong á, thì các bạn kéo cái hiệu ứng bánh xe qua bên phải một chút xíu. Giống như cái bánh xe đó nó đã lăn qua bên phải rồi á. Bây giờ mình chạy thử cho các bạn xem qua nhé. Nếu cảm thấy chưa ổn thì các bạn tiếp tục vào phần phối màu và các bạn chỉnh lại ha. Ở đây nó sẽ có cái thanh mờ đục, nó sẽ làm mờ cái lớp nền mà mình cần xử lý. Sau khi làm xong các thao tác đó thì các bạn kéo xuống cuối cùng của cái đoạn intro này. Các bạn cắt cho hai cái thanh hiệu ứng này nó bằng lại với nhau ha. Các bạn chọn vào hiệu ứng lửa và chọn vào 3 chấm để nhân đôi nó lên nha. Sau khi nhân đôi nó lên thì các bạn kéo cái thanh hiệu ứng đó qua bên phải. Sau đó các bạn tiếp tục ấn vào lớp ha. Rồi chọn media và chọn cái hiệu ứng spray nền xanh mà các bạn đã tải về lúc đầu nhé. Các bạn không cần phải chọn cái hiệu ứng giống mình đâu. Các bạn có thể tùy chọn cái hiệu ứng nút sụp nào mà các bạn thích nhất ha. Rồi ở đây thì mình có rất là nhiều hiệu ứng nút sụp, cho nên mình sẽ cắt lại và lấy cái đoạn hiệu ứng mà mình muốn đưa vào video thôi ha. Tiếp theo, để viết được tên kênh của các bạn thì các bạn vào lớp và chọn chữ, rồi bắt đầu mình gõ cái tên của cái kênh của các bạn vào đây nha. Xong các bạn vào font và chọn kiểu chữ mà mình thích nha. Tiếp theo các bạn vào màu sắc và chọn màu cho tên kênh của mình nè. Sau khi đã chọn kiểu chữ và màu sắc xong á, thì các bạn tiếp tục sắp xếp lại bố cục và vào cái chìa khóa như lúc nãy mình hướng dẫn á, để tạo hiệu ứng xuất hiện cho tên kênh của mình nha. Các bạn có thể tham khảo qua cách làm của mình cũng được nè.
Sau khi tạo hiệu ứng cho tên kênh của mình xong á, thì bây giờ là bước quan trọng nữa để các bạn ghép nút subscribe vào bên trong intro của mình nha. Các bạn kéo dài cái thanh hiệu ứng chữ ra cho nó gối lên trên cái nút subscribe của mình luôn nha. Sau đó các bạn chọn vào cái nút subscribe và chọn vào 3 chấm, chọn đưa lên đầu tiên luôn nha. Tiếp tục các bạn chọn vào nút subscribe và phóng to nó lên sao cho nó lấp kín cái màn hình luôn nha. Xong các bạn vào thanh công cụ, chọn ghép nền nha. Ở đây nó có cái nút bật, các bạn bật nó lên thì nó sẽ loại bỏ cái nền xanh. Sau đó các bạn căn chỉnh sao cho nó hoàn toàn loại bỏ được cái nền xanh ra khỏi cái nút subscribe nhé. Bây giờ mình tiếp tục lồng cái hiệu ứng âm thanh tả thực vào bên trong của cái intro này nhé. Bằng cách các bạn ra ngoài và chọn vào âm thanh, chọn vào cái dòng mẫu thứ hai. Rồi các bạn cứ theo dõi trên màn hình để thực hiện theo các thao tác của mình nha. Các bạn chọn hiệu ứng nào thì bấm vào dấu cộng, nó sẽ tải xuống dưới cho các bạn nha. Sau khi xử lý xong âm thanh á, thì các bạn chọn vào cái hiệu ứng lửa ở phía cuối cùng đó, các bạn cho nó trồi lên trên cùng luôn. Và các bạn tiếp tục chỉnh sửa cho cái hiệu ứng nền lửa này để cho nó phù hợp với cái intro của bạn là được rồi.
Sau khi đã đi được khoảng 80% đoạn đường á, thì các bạn nên kiểm tra lại cái intro của mình xem nó đã cân xứng hay chưa, để các bạn tiếp tục sắp xếp lại cái bố cục cho nó hoàn thiện hơn ha. Cái intro của mình coi như là đã hoàn tất, bây giờ mình sẽ xuất nó ra. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại. Nếu cảm thấy video này hay và hữu ích, hãy nhấn like và subscribe cho mình nhé. Bye bye.